Đệ quy, một công cụ toán học tuyệt đẹp, là bài học vỡ lòng của bất kỳ ai bước chân vào thế giới lập trình. Chỉ với vài dòng code ngắn gọn, chúng ta có thể giải quyết được những bài toán chia đề trị phức tạp nhất. Hãy nhìn vào Fibonacci, nhánh cây đệ quy phân tách một cách hoàn hảo và logic. Nhưng đằng sau sự hoàn hảo đó lại ẩn chứa một lời nguyền tàn khốc. Khi bạn đưa đoạn code đệ quy nguyên thủy này lên môi trường production với hàng triệu lượt truy cập, sự phân tách đẹp đẽ kia lập tức biến thành một thảm họa bùng nổ tổ hợp. Cây đệ quy phình to vượt ngoài tầm kiểm soát, ngốn cạn kiệt tài nguyên bộ nhớ chỉ trong chớp mắt. Vậy, tại sao một thuật toán trông có vẻ hoàn hảo trên giấy lại trở thành cơn ác mộng đối với các kỹ sư cấp cao? Chào mừng các bạn đến với góc nhìn thực tế nhất về code stack và Dynamic Programming. Hãy cùng phân tích một hàm đệ quy nguyên thủy qua bài toán Fibonacci kinh điển. Nhìn vào đoạn code này, nó thực sự rất đơn giản. Chỉ với 3 dòng lệnh, nếu n nhỏ hơn hoặc bằng 1 thì trả về n. Ngược lại trả về fn-1 cộng fn-2. Vô cùng ngắn gọn, đúng không? Nhưng chiếc bẫy chết người nằm ngay ở dòng return cuối cùng. Khi chúng ta yêu cầu CPU tính F5, điều gì sẽ thực sự diễn ra bên trong hệ thống? Để tính F5, nó phải gọi F4 và F3. Mọi thứ trông có vẻ bình thường cho đến khi F4 tiếp tục phân nhánh. Mà khoan đã, để tính F4, nó lại gọi thêm một hàm F3 nữa. Toàn bộ khối lệnh F3 bên phải bị tính toán lại từ đầu một cách hoàn toàn vô nghĩa. Và thảm họa không dừng lại ở đó. F2 bị lặp lại 3 lần, F1 lặp lại 5 lần. Code của bạn đang bắt máy tính giải đi giải lại cùng một bài toán hàng chục, hàng trăm lần. Trong kỹ thuật phần mềm, chúng ta gọi vấn đề này là overlapping subproblems, tức là các bài toán còn chồng chéo, lỗ hổng tử huyệt khiến đệ quy nguyên thủy gục ngã trước áp lực. Để hiểu tại sao đệ quy lại dễ dàng sụp đổ, chúng ta phải nhìn sâu vào bên dưới hệ điều hành, nơi CPU và RAM làm việc. Mọi ngôn ngữ lập trình đều quản lý các hàm đang chạy bằng một cấu trúc bộ nhớ đặc biệt gọi là code stack hay ngăn xếp. Nó hoạt động theo nguyên tắc last in first out, vào sau ra trước, giống như việc bạn xếp chồng các cuốn sách lên nhau. Khi CPU bắt đầu thực thi hàm F5, nó cấp phát một khối bộ nhớ gọi là stack frame và đẩy nó vào đáy ngăn xếp. Nhưng F5 chưa thể kết thúc, nó phải gọi F4. CPU tạm dừng F5 và đẩy tiếp F4 lên trên. Cứ thế, F3, F2 liên tục bị đẩy lên đỉnh. Chỉ khi một hàm chạm đến điểm dừng base case, nó mới trả về kết quả và được pop, tức là rút ra khỏi ngăn xếp, nhường chỗ cho hàm bên dưới tiếp tục. Đó là một cơ chế đồng bộ tuyệt vời, nhưng cũng chính là gót chân Achilles của mọi thuật toán đệ quy. Chúng ta đã thấy sự vận hành của code stack. Mọi thứ rất trơn tru với những con số nhỏ. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu người dùng trên production gửi đến một yêu cầu lớn hơn? Chẳng hạn như tính Fibonacci của 10.000 thì sao? Hãy cùng xem CPU bắt đầu làm việc. Nó đẩy F10.000 vào ngăn xếp. Sau đó là F9.999, F9.998. Liên tục và dồn dập. Bạn có nhận ra vấn đề không? Bởi vì điểm dừng base case nằm ở tận con số 1, nên không có bất kỳ một hàm nào được tính toán xong để rút ra. Ngăn xếp cứ thế cao dần lên, nuốt chửng từng megabyte bộ nhớ. Nhưng các bạn hãy nhớ điều này, thanh giam vật lý của chúng ta là hữu hạn. Khi khối lượng code stack vượt qua ngưỡng giới hạn dung lượng của hệ điều hành, thì toang ngay. Hệ thống sụp đổ hoàn toàn với một lỗi kinh điển, stack overflow, hay còn gọi là tràn bộ nhớ ngăn xếp. Đây chính là cái giá phải trả cho độ sâu của đệ quy, một độ phức tạp không gian khổng lồ Honor. Bất kể máy chủ cloud của bạn có giá bao nhiêu tiền, một thuật toán đệ quy thiếu kiểm soát sẽ luôn tìm cách đánh sập nó. Chúng ta vừa chứng kiến thảm họa khi ngăn xếp bị tràn nát. Để ngăn chặn điều này, hoặc ít nhất là triệt tiêu sự tính toán dư thừa từ các bài toán còn chồng chéo, các kỹ sư phần mềm đã đưa ra một giải pháp tối ưu hơn. Đó là kỹ thuật ghi nhớ hay còn gọi là memoization, trái tim của quy hoạch động. Hãy tưởng tượng bạn có một cuốn sổ tay kỳ diệu. Cứ mỗi khi CPU tính toán xong kết quả của một hàm, ví dụ như F3 chẳng hạn, thay vì vứt bỏ nó đi, chúng ta sẽ lưu ngay kết quả đó vào cuốn sổ này. Lần tới khi một nhánh đệ quy khác vô tình yêu cầu tính lại F3, hệ thống sẽ làm gì? Nó sẽ dừng lại. Nó không mở thêm bất kỳ một stack frame nào mới vào bộ nhớ. Thay vào đó, nó mở cuốn sổ tay ra, tra cứu và trả về kết quả ngay lập tức với chi phí thời gian chỉ là O1. Từ một cái cây khổng lồ phát triển theo cấp số nhân, memoization đã thẳng tay cắt tỉa nó, biến độ phức tạp thời gian trở thành tuyến tính order, một sự tối ưu mang tính cách mạng. Lý thuyết thì rất tuyệt, nhưng trên cương vị là một kỹ sư, chúng ta phải chuyển hóa nó thành code. Cuốn sổ tay mà chúng ta vừa nhắc đến trong Python đơn giản chỉ là một hashmap hay một dictionary. Hãy nhìn vào bên trái, đây là đệ quy nguyên thủy. Bây giờ, hãy xem cách chúng ta tiêm memoization vào hệ thống.
Sự thay đổi nằm ở 3 bước cốt lõi. Đầu tiên, chúng ta thêm một tham số memo vào hàm. Thứ hai, trước khi lao đầu vào tính toán, hãy đặt một trạm gác như sau. If n in memo. Nếu bài toán này đã từng được giải, lập tức trả về kết quả trong sổ tay. Và cuối cùng, nếu đây là bài toán mới sau khi tính toán xong, đừng vội return. Hãy lưu nó vào sổ tay memo n bằng kết quả, rồi mới trả về. Chỉ với 3 dòng code bổ sung, không còn tính toán thừa, không còn những nhánh cây vô nghĩa. Hệ thống của bạn vừa được nâng cấp tốc độ từ hàng nghìn năm xuống chỉ còn vài miligiây. Đó là sức mạnh của việc kiểm soát bộ nhớ. Hãy quay trở lại với nỗi ám ảnh mang tên CodeStack. Nhưng lần này, chúng ta đã trang bị thêm cuốn sổ tay Memoization. CPU bắt đầu tính F5. Nó đẩy F4 rồi F3, F2 vào ngăn xếp hệt như đệ quy nguyên thủy. Không có gì khác biệt lúc khởi đầu. Tuy nhiên, khi F2 tính toán xong trước khi rời khỏi ngăn xếp, nó gửi một bản sao kết quả vào sổ tay. F3 hoàn thành, cũng lập tức ghi danh vào bộ nhớ đệm. Và đây là khoảnh khắc phép màu của hệ thống xuất hiện. Khi nhánh thuật toán tiếp theo vô tình yêu cầu CPU tính lại F3 một lần nữa, stack frame mới vừa được đẩy vào, thì trạm gác cache lập tức kích hoạt. Thay vì mù quáng mở thêm các hàm con và đào sâu xuống đáy bộ nhớ, hệ thống tra cứu sổ tay, bắn thẳng kết quả vào hàm hiện tại. Stack frame này ngay lập tức chuyển xanh và bị rút ra khỏi ngăn xếp. Toàn bộ nhánh đệ quy khổng lồ phía dưới đã bị cắt tỉa hoàn toàn. CodeStack thay vì đâm thủng trần bộ nhớ, giờ đây chỉ dao động nhịp nhàng lên xuống một cách an toàn. Bạn vừa cứu hệ thống của mình khỏi một thảm họa. Nhưng đừng vội ăn mừng. Memoization quả thực đã giải quyết bài toán thời gian một cách xuất sắc, đưa độ phức tạp về order. Nhưng nó vẫn mang trong mình một lỗ hổng chí mạng. Hãy nhìn kỹ lại cơ chế hoạt động của top-down. Để chạm được đến điểm lưu kết quả đầu tiên vào cuốn sổ tay, hệ thống bắt buộc phải đi sâu xuống tận đáy của nhánh đệ quy bên trái. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn yêu cầu tính Fibonacci của 1 triệu? Lúc này, hàng triệu stack frame sẽ bị đẩy liên tục vào ngăn xếp chỉ trên một nhánh duy nhất. Cuốn sổ tay cache lúc này năm đó hoàn toàn vô dụng, bởi vì chưa có bất kỳ một hàm nào kịp hoàn thành để ghi dữ liệu. Ngăn xếp cao lên và vượt quá giới hạn hệ điều hành. Lỗi Maximum Recursion Depth Exceed xuất hiện, tràn bộ nhớ ngăn xếp một lần nữa. Cả hệ thống sụp đổ trước khi kỹ thuật ghi nhớ kịp phát huy tác dụng. Top-down đã hoàn toàn thất bại khi đối mặt với lượng dữ liệu khổng lồ. Hệ thống sụp đổ, đó là bản án tử hình cho đệ quy khi phải đối mặt với dữ liệu khổng lồ. Dù có cuốn sổ tay Memoization, bạn vẫn không thể thắng được giới hạn vật lý của độ sâu ngăn xếp. Vậy, nếu đi từ đỉnh núi xuống đáy vực là quá rủi ro, tại sao chúng ta không làm ngược lại? Chào mừng bạn đến với kỹ thuật tabulation, hay còn gọi là bottom up, tức là đi từ dưới lên. Thay vì xuất phát từ N và liên tục gọi đệ quy cắm đầu xuống mù mịt, chúng ta sẽ bắt đầu từ điểm thấp nhất, những base case đơn giản nhất, đó là 0 và 1. Chúng ta sẽ vứt bỏ hoàn toàn CodeStack, không còn đệ quy, không còn rủi ro tràn bộ nhớ. Thay vào đó, chúng ta trải phẳng dữ liệu ra một chiều không gian mới, đó là một mảng bộ nhớ nằm ngoan ngoãn trên heap. Trải phẳng, tuyến tính và tuyệt đối an toàn. Hãy cùng xem cách chúng ta xây dựng ma trận này từ viên gạch đầu tiên. Nền móng đã được đổ xong, ô số không chứa giá trị 0, ô số 1 chứa giá trị 1. Giờ là lúc tabulation thể hiện sức mạnh thực sự. Thay vì những lời gọi đệ quy cồng kềnh, cắm đầu xuống những nhánh cây vô định, chúng ta sử dụng một vòng lặp for cực kỳ đơn giản, tiến bước đều đặn từ trái sang phải. Tại ô số 2, thuật toán làm gì đấy nhỉ? Nó chỉ việc quay đầu nhìn lại đúng 2 ô liền kề trước đó. Nó lấy 0 cộng với 1 ra 1 và điền ngay vào ô trống. Không có bất kỳ hàm mới nào được gọi, không có ngăn xếp nào bị chèn ép, chỉ là một phép cộng số học thuần túy trên thành giảng. Vòng lặp tiếp tục nhích lên. Tại ô số 3 nó lấy 1 cộng 1 bằng 2, tại ô số 4 1 cộng 2 bằng 3. Cứ như thế, dòng chảy dữ liệu được lấp đầy một cách mượt mà, tuyến tính và không thể bị phá vỡ. Thời gian thực thi vẫn là honor, nhưng sự khác biệt là bạn hoàn toàn làm chủ hệ thống. Bạn biết chính xác từng byte bộ nhớ đang ở đâu và làm gì. Sự kỳ diệu của tabulation không chỉ nằm ở một vài phép tính đơn lẻ. Hãy xem điều gì xảy ra khi chúng ta giải phóng giới hạn tốc độ cho vòng lặp này. Con trỏ lướt đi. Dữ liệu được cộng dồn và lấp đầy liên tục vào mảng 3, 5, 8, 13, 21. Mọi thứ diễn ra với tốc độ của phần cứng vật lý. Không có bất kỳ độ trễ nào từ việc phân bổ bộ nhớ động. Một dòng chảy dữ liệu mượt mà không thể bị phá vỡ. Và đây là điểm mấu chốt tạo nên sự vĩ đại của kiến trúc này. Hãy nhìn vào CodeStack của hệ thống ngay lúc này. Trống rỗng luôn. Tuyệt đối không có hàng vạn stack frame đe dọa đánh sập giam như phương pháp top-down. Nằm tĩnh lặng ở dưới đáy ngăn xếp.
chỉ có duy nhất một frame của hàm main đang đứng ra điều phối toàn bộ dữ liệu này. Tốc độ thời gian honor, bộ nhớ híp tĩnh an toàn, không bao giờ xuất hiện lỗi Stack Overflow. Bằng cách đảo ngược tư duy, Tabulation đã biến một bài toán để quy bom nổ chậm thành một vòng lặp tuyến tính hoàn hảo. Hãy cùng đặt hai kiến trúc này lên bàn cân bộ nhớ về mặt toán học. Cả Memoization và Tabulation đều có độ phức tạp không gian là honor. Nghĩa là bài toán càng lớn chúng càng cần nhiều bộ nhớ. Nhưng hãy nhìn kỹ vào cách vùng nhớ đó được sử dụng. Ở bên trái, Memoization ép hệ điều hành sử dụng call stack. Bạn có thể thấy nó hoạt động vô cùng chật vật. Ngăn xếp liên tục trôi sụt, phình to lên xuống đầy rủi ro. Call stack được sinh ra để điều phối luồng thực thi, không phải để lưu trữ dữ liệu khổng lồ. Dung lượng của nó rất hạn hẹp và cực kỳ dễ bị đánh sập. Ở bên phải, Tabulation sử dụng bộ nhớ heap. Các biến màng được cấp phát một cách ngoan ngoãn. Nó tĩnh lặng, phẳng lặng và lấp đầy theo một chiều ngang hoàn hảo. Bộ nhớ heap rộng lớn như một đại dương, cung cấp sự an toàn tuyệt đối cho hệ thống của bạn, dù dữ liệu có lên đến hàng triệu phần tử. Cùng một tài nguyên honor, nhưng sự lựa chọn cấu trúc dữ liệu sẽ quyết định hệ thống của bạn sống hay chết. Tabulation với mảng một chiều đã cứu hệ thống của chúng ta khỏi thảm họa tràn ngăn xếp. Bộ nhớ heap hoạt động tĩnh lặng và an toàn. Hầu hết các lập trình viên sẽ dừng lại ở đây và cảm thấy hài lòng. Nhưng một kiến trúc sư hệ thống thực thụ thì không. Hãy nhìn lại công thức của chúng ta. Để tính được bước tiếp theo, thuật toán thực sự cần nhìn lại bao nhiêu ô đây? Đúng vậy, chỉ cần đúng 2 ô gần nhất, toàn bộ phần còn lại của mảng khổng lồ phía sau thực chất chỉ là rác bộ nhớ. Vậy tại sao chúng ta phải lưu trữ chúng đây? Hãy phá bỏ nó. Toàn bộ mảng honor tan biến. Thay vì một danh sách dài dằng dặc, chúng ta chỉ giữ lại đúng 2 biến số là bref 1 và bref 2. Khi vòng lặp tiến lên, chúng ta cộng chúng lại để ra giá trị mới, rồi trượt 2 biến này sang phải, bỏ lại giá trị cũ vào cõi hư vô. Thuật toán giờ đây không chỉ chạy với tốc độ ánh sáng, mà không gian lưu trữ đã bị ép gộp về một hằng số vĩnh cửu O1. Không màng không ngăn xếp, chỉ 2 biến số nhỏ bé giải quyết dữ liệu lên đến hàng tỷ. Đây chính là đỉnh cao của tối ưu hóa. Trận chiến giữa top down và bottom up đã ngã ngũ. Nhưng là một kiến trúc sư hệ thống, bạn không được phép mù quáng chọn một phe. Bạn phải hiểu rõ sự đánh đổi. Bạn hãy nhìn vào ma trận quyết định này. Về độ dễ tư duy và dễ code, thì Memoization chiến thắng. Nó giữ nguyên bản chất của công thức toán học, rất tuyệt vời để bạn code nhanh hoặc làm prototype. Nhưng bước ra khỏi vùng an toàn đó, Tabulation thống trị hoàn toàn. Về tốc độ thực thi, thì Tabulation nhanh hơn vì nó triệt tiêu hoàn toàn độ trễ của việc gọi hàm để quy liên tục. Về rủi ro bộ nhớ, Tabulation an toàn tuyệt đối trên heap, trong khi Memoization luôn trực chờ phát nổ với lỗi Stack Overflow. Và cuối cùng về tối ưu không gian, thì chỉ có Tabulation mới cho phép bạn nghiền nát màng dữ liệu honor xuống chỉ còn một vài biến số O1. Quy tắc vàng trên production và trong các buổi phỏng vấn tại Big Tech là bạn hãy suy nghĩ bằng top down để tìm ra quy luật, nhưng luôn cố gắng triển khai bằng bottom up để đảm bảo hiệu năng và sự sống còn của hệ thống. Kiến trúc hệ thống chưa bao giờ chỉ là việc viết code cho chạy được. Đó là sự thấu hiểu sâu sắc về cách cỗ máy vật lý vận hành. Từ việc để quy nguyên thủy tàn phá call stack cho đến cách Tabulation làm chủ bộ nhớ heap một cách tĩnh lặng và an toàn tuyệt đối. Nếu bạn muốn tiếp tục mài giũa tư duy hệ thống và làm chủ các kỹ thuật tối ưu đỉnh cao, hãy đồng hành cùng tôi tại học giải thuật cùng HPN nha. Hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích thuật toán nào tiếp theo từ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.